Vùng chữ T, vùng chữ T. Chữ T. Ừ. Vương. Phải xinh nào, phải xinh nào. Ok. Rồi rồi. Hello. Room service. Wow. Room service hả? Yeah. Hôm nay định chuốc tụi tôi say hay gì? Dạ không ạ. Đây là quà tặng của em Gallery. Xịn quá nha. Hai anh chị ở đây có thoải mái không ạ? Rất thoải mái. Rất là thoải mái. Đây là một trong những khách sạn ưa thích nhất của cô ở Sài Gòn. Rất là cảm ơn Hoàng Cung và nhưng mà Salim. Dạ, Em xin phép ạ. lại. Cười. Trời ơi. Nhập ra thì tùy tục ấy mà. Rồi. Salim. Hoàng Cung. Welcome to Bar Stories. Dạo này hai các bạn có gì mới? Mọi thứ đều mới hàng ngày. Mới nhất là cô vừa collab một bộ sưu tập áo thun rất là 18 cộng. Đâu? Ta-da! Cô collab cùng với cả thương hiệu First Urban. 21st Urban. Wow. 21st Urban là của Nhật Minh. Đúng rồi. Là bộ sưu tập đầu tiên của bên Nhật Minh collab với cả một bạn khác. Thì chủ đề của bộ sưu tập này là 18 cộng, tất cả những gì liên quan đến cô. Thích nhỉ? Lớn như lớn. Ví dụ như là chiếc áo này có in hình trái chuối này. Cái chuối video 18 cộng. Ơi, nó Tùy có suy ẩn nghĩ, ý. tùy suy nghĩ. Rồi đằng sau có một dòng chữ là Meku. em có không? Không có. Còn đây là hình gì? Còn đây đây là là cái cổ cu lúc đang Thôi, hơi hách lên một chút này, mắt đang nhắm này. Đây là Còn theo chị chị Chat chị Thi Miêu bảo là phô dâm nè. Đây là cái xương quai xanh. Xương quai xanh này là phô dâm à? Vẽ cái mô phỏng cu có hoa hồng, có pháo hoa. Ồ, là cu bắn pháo hoa. Đấy là tùy mọi người cảm nhận thôi. Ok, chúng ta sẽ uống một tí đã. Whisky nha. Không là chuyên nghiệp ấy. Dustin là thích là Là vỏ ốm. Hoàng Cu với lại Salim uống được không? Em đến đây để say mà. Ok. Anh đến đây để phục vụ em mà. Ở đây chả ai uống được cả. Không ai uống được cả đâu. Ok. Thôi uống chai đi, mệt quá. Khi Sao? mọi người hỏi bạn về tiểu lượng. Giống nhau. Này, mình ngửi trước. Uống luôn được không? Mời em. Justin sẽ anh. uống whisky only on the rock. Mạnh mẽ. Mình biết lượng sức mình. Đúng rồi, mình nên lượng sức mình đi anh. Cheers. Yo. Ồ, đây là đầu tiên Bar Stories mà thay đổi format, phong cách luôn á. Lần đầu tiên bạn mình ở trên giường. Đúng. Đâu vẫn anh và em trên giường thôi, Dustin vẫn là mép giường. Cũng có vẻ có muốn lên giường rồi đấy. Không. Mà không á? Dustin Thật thích không? Anh ngồi nói ở thật ngoài đi. giường và nhìn vào giường. Lý do mà Dustin mời hai bạn vào Bar Stories tập này là gì biết không? Tình bạn Mấy năm rồi nhỉ? 8-9 năm gì đó. Tầm 8 năm. Salim thích được gọi là hot girl hay là một danh xưng như thế nào? Không, em cũng không thích gọi là hot girl. Nhưng bởi vì là cái hình ảnh mình kiểu đưa lên như thế thì mọi người công việc của mình công là việc như thế thế thì mọi nên người là tự đặt cho mình cái danh xưng như thế. Chứ khởi đầu của em là diễn viên. Em có nghĩ là em thích đi hát không? Em cũng thích hát. Nhưng Hát mà đúng nhạc. hát đúng nhạc. Thế là đúng được nhạc. rồi, thế là được rồi anh ạ. Thế là Nhưng mà bác sẽ được có theo đuổi sự nghiệp ca hát hay không hay là sẽ là diễn viên trước? rồi. Em nghiêng diễn viên trước. So trước đây công nhận là Salim càng ngày càng xinh không? Công nhận cô không? Anh đừng nói không xinh cho em. Không, càng ngày càng xinh. Đấy mới là một điều mà ai Không cũng cần thấy phải được không như cần vậy. phải giả tạo. Không, Cứ anh thấy nói xinh mà, trả anh lời thấy thật thật mà. đi. Hình xinh thật. Anh xinh, em xinh. Anh Anh cũng xinh. Chứ em thấy em xinh hơn không? xinh hơn chứ? Em hài lòng chưa?
Em chưa. Là sao chưa hài lòng? Em muốn cái gì nữa? Em thì em cầu toàn. Em thấy mặt em như này chưa đủ xinh. Ok. Sao? Phụ nữ người ta thích thì Đúng ví dụ rồi. như kiểu, Ví dụ như như là kiểu em đang có bọng mắt này. bọng mắt này, muốn xong cắt rồi bọng kiểu mắt đấy, càng mũi là em muốn kiểu làm em sẽ cao ít, lên càng ngày này, em sẽ ít kiểu cười đi để kiểu không bị nếp nhăn. Là mặt Lúc nào em kiểu- cũng như này này. Đơ đơ. Để kiểu về sau nó không bị nếp nhăn. Anh cười nhiều như này về sau anh già anh Anh sẽ nhiều thích nếp nếp nhăn. nhăn mà, anh thích nếp nhăn. Từng trải đúng không? Đúng. Ừ. Nó là dấu vết của thời gian đúng không? Nhưng mà em không thích để dấu vết trên mặt. đây là những nếp nhăn của hạnh phúc. Đúng rồi. Được. Không là được. mình không hạnh Mình phúc. bớt hạnh phúc Mình lại. bớt hạnh phúc lại, mình bớt vui lại. Thì mình sẽ trẻ hơn. Ừ. Để xin Hoàng Cu là có một cái rất là giỏi, đó là Hoàng Cu có cách để giới thiệu bản thân rất là tốt. Hoàng Cu nghĩ là vì lý do gì mà đến bây giờ Hoàng Cu lại là một trong những cái stylist mà được mọi người yêu thích và được các nghệ sĩ mong muốn hợp tác đến như vậy? Thật ra cô nghĩ rằng là cô là một người có nội dung. Ừ. Tức là mở ra một quyển sách mở ra mà có nhiều câu chuyện. Có Ừ. chuyện phiếm, có chuyện hài, có chuyện bi, Đúng. có... Câu chuyện nào là câu chuyện mà Hoàng Cu có thể kể được cho Dustin và Salim nghe ngay lúc này? Thật ra thì cô là một cái người mà thật ra là không có giấu giếm gì hết. Tất cả những cái gì mà cô có thể chia sẻ được thì cô cũng đều chia sẻ được trên mạng xã hội hết. Thế nên là với cô thì gần như là không có bí mật. Ví dụ như là Lại bắt đầu đấy. Instagram. Mấy giờ? Mấy Đoán giờ? xem Mấy giờ em? Đây chắc hướng Nhìn đâu là 4 giờ kém. 4 giờ kém. Xôi đi tắm và Hoàng suy nghĩ. Tại sao lại gọi là xôi? Trước bức hình này đăng thì có một bức ảnh khác thì mọi người gọi là gói xôi. Thì cũng không hiểu là tại sao mọi người lại gói xôi, thế nên là mới đăng được tấm hình này và hỏi mọi người là tại sao Hoàng thì gọi là xôi. cu, còn cu thì gọi là xôi. Tại sao? Không có gì để che giấu. Ừ. Thấy chưa? Đâu có gì che giấu đâu. Có cái gì là cũng Đẹp mà. Hay Đúng mà. rồi. cho mọi người thấy hết mà. Đúng rồi. Không, đấy là cái điều Dustin rất là khâm phục, là Hoàng cu không quan tâm ai nghĩ gì, Hoàng cu Đúng nói rồi. gì. Và rất nhiều followers. Và đó là cái mà Dustin muốn nói đến ở thời đại hiện tại. Những bạn influencer, đây là một cái công việc mà chỉ có ở cái thời của chúng ta thôi, đúng không? Thời ba mẹ chúng ta làm gì có. Đúng rồi. Đúng rồi. Thậm chí là thời anh chị chúng ta khoảng cách đây còn Đúng rồi. trước chúng ta Làm gì khoảng có. 5-6 năm là cũng không Không biết. có. Và đến Không hề bây giờ biết. mọi người hỏi là influencer là gì Ừ. thì trả lời Thế thì rất hai là bạn nhiều. định nghĩa influencer là gì theo nghĩa của hai bạn? Theo em thì influencer thì là một người có thể mang được một cái gì đấy tích cực, về một hoạt động gì tích cực đấy để truyền cho cộng đồng, và có thể truyền tải được tất cả những cái mà tốt đẹp xung quanh cuộc sống này cho mọi người. Còn cu? Còn với cô thì influencer rõ ràng là một người có ảnh hưởng Ừ. đến cộng đồng. Có thể là ảnh hưởng tích cực hay tiêu cực thì đấy là do tùy từng góc nhìn, nhưng mà là một người mà rõ ràng là có được sự theo dõi của rất nhiều những tầng lớp khác nhau trong xã hội, và người đó thì tất nhiên là sẽ có nhiều follower này. Tại sao lại sinh ra gọi influencer là nghề? Vì mình là một cái người mà có ảnh hưởng đến xã hội thì các nhãn hàng tìm đến mình bằng một cách là ví dụ như là mời mình quảng cáo đến một sản phẩm để thay bằng việc là ngày xưa là sẽ là làm TVC quảng cáo lên TV hay là phát trên truyền báo hình này, rồi trên báo. Thì hôm nay ví dụ như là Dustin muốn quảng cáo chai rượu này chẳng, đúng không, thì có thể là nhờ Hoàng Cu là Cầm chai rượu. làm không, chứ bây mình phải trải nghiệm đã, Trải là nghiệm phải à? để cô uống thử. Ok. Mà cô thấy thích thì cô sẽ ok, cô sẽ quảng cáo cái chai rượu này với một mức giá tiền bao nhiêu hợp lý tùy theo lượng follower cũng như là lượng mà tương tác của Hoàng Cu với khán giả của mình. Sẽ làm như thế nào để có thể thành một influencer? Chắc chắn là phải bằng hình bằng video rồi, tại vì bây giờ mọi người sẽ tiếp cận thông tin bằng hình ảnh nhiều. Thế nên là cái việc mà để quảng cáo một sản phẩm chắc chắn là mình sẽ phải chụp ảnh hoặc là quay clip cùng với sản phẩm đấy. Cái gì nó quyết định cho nó nhiều like? Hoàng nghĩ bây giờ là content. Ở thời đại bây giờ thì mọi người sống ảo rất là nhiều, hình trên mạng xã hội của ai cũng sẽ rất là đẹp. Nhưng mà để một bức hình mà có một cái câu chuyện, ví dụ như là Hoàng sẽ biết một cái status là ví dụ như nó phải hôm có nay một câu chuyện hay. Nên mấy gặp giờ? Dustin này, này kia rồi mới uống rượu này, ok rượu ngon đấy. Vậy thì có nghĩa là cái tài năng của cái người influencer ở việc kể chuyện bằng hình, bằng video, đúng không? Nhưng mà Hoàng Cu với Salim có nghĩa là những người đẹp hơn, có ngoại hình hấp dẫn hơn thì sẽ có cơ hội có được nhiều follower và like hơn không? Điều đấy là điều chắc chắn thôi. Có chứ. Hoàng nghĩ là thời buổi bây giờ Bởi thì vì cái này đầu tiên phải đập vào mắt mình đã. Đúng rồi. Phải đẹp. Thì là mình sẽ thích, Đối đúng với không? Hoàng Sau thì- đó thì mình mới đọc nội dung. Đối với Hoàng thì đẹp là một tài năng mà. Đúng rồi. Nhưng mà Phải vậy đẹp. thì bất công những người không đẹp.
thì mình phải cố gắng bằng một mình cách mình cố gắng, làm. mình không đẹp bằng ngoại hình thì ngoại mình có thể đẹp bằng tâm bằng hồn, nội đẹp dung, bằng tinh thần, đúng không? Ví dụ như bản thân Hoàng cảm thấy rằng mình chưa đủ đẹp bằng ngoại hình thì mình phải cố gắng là mình đẹp bằng nội dung, bằng cách là mình học hỏi, mình trau dồi kiến thức, mình phải nghĩ ra những cái gì để nó hay ho, hấp dẫn. Tiên thấy chứ có những người bảo là có thể mua được những con số đó thì bạn Vân nghĩ sao? Số lượng lượt like và lượt comment hoàn toàn có thể mua được rất là dễ dàng. Hay những công ty mà người ta bán like, bán comment, người ta còn comment đến từng Facebook của tất cả những influencer nổi tiếng hay là các nghệ sĩ. Việc của người ta mà mua like là chỉ để cho, đại khái là cho những người mà họ nghĩ là chưa có đủ kiến thức về mạng xã hội nhìn thấy rằng đây là nhiều like thôi. Còn đâu thì ví dụ như là nếu mà tin cần có những thông tin chính xác hơn, gọi là rõ ràng hơn thì sẽ có những cái bảng thống kê từ Facebook hay là từ Instagram về cho mình biết là đấy là lượng like tương tác thật hay không. Ảo hay không ảo. Thế nên là ví dụ như là với những người mà chuyên nghiệp, người ta muốn tìm hiểu xem là influencer này có hot thực sự hay không thì họ sẽ có một cái bảng thống kê chính xác rằng là influencer này là like thật hay là like ảo. Đó, thế nên là cái việc mà like ảo ấy chắc là cũng bây giờ cũng không còn quan trọng nữa rồi. Có trong trường hợp nào mà các bạn bị một cái nhãn hàng nào nói là cái post này chưa đủ KPI và mình cần phải boost thêm, phải tìm cách nào đó để mà làm cho nó đủ cái KPI? Hoàng thì chưa. Tất cả những nhãn hàng mà tìm đến Hoàng thì đều biết. Dustin có, Dustin có. Dustin không phải là một người influencer đến nỗi mà có quá nhiều like, nhưng mà vẫn có những cái nhãn hàng họ sẽ tìm kiếm Dustin theo kiểu là họ muốn Dustin post, nhưng post xong thì thuật toán của Facebook nói là cái post này không được nhiều like. Là bởi vì Dustin không phải là một người tương tác quá nhiều, không phải là hình quá hot. Sẽ có những cái nhãn hàng họ bảo là bây giờ anh có cách nào để mà mua like không? Hả? Anh đâu có bao giờ mua like đâu, bây giờ làm sao giờ? Hay để vậy đi. Nhưng mà để vậy thì sếp sẽ like em chết, em sẽ không đạt chỉ tiêu, không đạt KPI. Mọi người có bao giờ gặp trường hợp đó chưa? Em chưa. Cũng chưa. Cũng may mắn bởi vì tất cả những cái nhãn hàng mà tìm đến Hoàng ấy thì đều tức là mọi người đều tin tưởng vào cái lượng tương tác của Hoàng, cũng không có đề cập đến việc là ví dụ như post này phải bao nhiêu like, phải bao nhiêu comment hay bao nhiêu lượt share cả. Mọi người chỉ có mong muốn rằng là mình trải nghiệm sản phẩm và sau khi mình trải nghiệm xong thì mình review lại cho những cái người lượng follower của mình thôi. Có một số người bảo là những bạn hot influencer trên ảnh với ngoài đời là một trời một vực. Theo bạn nghĩ mình có như vậy không? Không. Thật ra cô luôn luôn mong rằng là mọi người nhìn thấy Hoàng Cu là lúc nào sẽ giống trên ảnh. Tại vì bản thân mình chụp ảnh mình cũng thấy là mình ăn ảnh hơn, nhưng mà mọi người thì bảo là Hoàng Cu ở ngoài trông thân thiện hơn, tươi hơn rồi, dễ thương kiểu mà. tươi hơn. Thế nên là dễ thương mà. mình cũng không biết rằng là mình ở trên ảnh tốt hơn hay là mình ở ngoài đời tốt hơn. Thế theo anh thì bọn em ở ngoài hơn Có giống trong hình không? giống trên hình không? Dễ thương hơn. Nhưng mà có giống trong hình không? Có Giống trong hình nhưng mà không? trong hình là không bao giờ chụp hết người, chỉ có một khúc này cắt ra, khúc kia cắt ra. Thì đúng rồi, đấy là một bí kíp để chụp trông cảm giác Đúng, trông mình cao hơn. Nên là ai gặp em Chứ- ở ngoài cũng bảo là đúng rồi. sao bạn này ở ngoài bé. Tại vì nếu mà mình chụp nguyên người ấy thì trông mình sẽ nhỏ, nhưng mà nếu mà mình từng khúc thì trông cảm giác nó sẽ to. Ảnh nào mà chụp nguyên người là chắc chắn là phải kéo chân. Wow, có cái áp kéo chân. Có chứ, bây giờ ai chả kéo, mình không Đúng kéo. rồi, Thế mình là không ai kéo cũng thì người kéo khác hả? kéo là. Thật ra là tùy từng ảnh, chỉ không phải ra. là 100% sẽ kéo. Đúng rồi. Nhưng mà cũng có tiếp chụp ảnh cao mà. Thôi trông cũng cao. kéo mà. Giả vờ hỏi mình Giả thì vờ rồi hỏi mình thôi. nói ra tại sao mình ngây ra ấy nhỉ? Phẫu thuật thẩm mỹ theo mọi người là nó có giới hạn không, hay là mình thích làm bao nhiêu thì mình làm? Giới hạn hay không là do mỗi người chứ. Nhiều người người ta không quan trọng cái việc là phải quá là hoàn hảo, thì người ta chỉ ví dụ là mũi không chẳng hạn thì người ta thấy đẹp rồi, nhưng mà nhiều người cứ thích xâm lấn nhiều, làm kiểu làm một lần xong lại kiểu muốn là mình kiểu nhiều hơn nữa, thì em nghĩ cái đấy không có giới hạn. Nếu Hoàng Cu và Salin gặp một người nào đó Phẫu thuật xinh nhiều đẹp hả? nhưng mà họ vẫn muốn sửa thêm, ví dụ như Ui em phải ngăn cản ngay. Vì em thích người xinh, người đẹp lắm. Thì sao em Đấy. vẫn muốn đẹp thêm? Em nói thôi, em như này là được quá rồi mà không thấy em được à? Phẫu thuật thẩm mỹ không xấu, Đúng rồi, mình biết nhưng làm mà nào điểm dừng và có đúng làm rồi, cho mình lệ đẹp thuộc thôi. vào nó mới xấu. nó có để lại những cái di chứng sau này hay không, làm sao mình biết được? Tất cả những cái gì mà nó không tự nhiên thì nó đều không tốt, nhưng mà nó đều có cái đáng giá của nó. Ai cũng có nhu cầu đẹp lên, và đẹp lên thì rõ Nếu ràng mà sẽ cái mình cơ hội phải ấy nó thì sẽ mình phải rộng chấp mở nhận hơn rất là thôi. nhiều. Ok, bây giờ sẽ đến với một trò chơi rất là ác, thà chết còn hơn. Trên bàn của chúng ta có 6 shot nước thánh, không có nước thánh. thường, không Ủa? cần phải ngửi. Câu hỏi của Dustin là dành cho Hoàng Cu, câu hỏi Hoàng Cu là dành cho Salim,
câu hỏi của Salim là Dustin. Người được hỏi á, một là trả lời thật, hai không trả lời thì uống một ly thánh. Tôi Dustin chấp nhận luật chơi này. Tôi Salim chấp nhận luật chơi này. Tôi Hoàng Cu chấp nhận luật chơi này. Nêu lý do làm bạn không muốn hợp tác lần 2 với một người nào đó trong showbiz Việt. Oh, Dustin làm mẫu mà đúng không? Thì phải làm gương cho các bạn đúng không? Để mình nói hoặc là mình uống, các bạn muốn uống hay nói? Nói đi. Nói đi. Muốn nghe à? Muốn nghe mà. Đến Tâm đây sự để nói mà. chuyện mà. Thế mọi người có một cái người nào đó không? Ai cũng có. Ai mà chẳng có. Nếu là mọi người có nói không? Có nói. Thật không? Thật. Xạo. Thật. Xạo. Chắc chưa có Hoàng Cu đâu, đây là đầu tiên hợp tác mà. Ừ. Ở đâu biết đâu, chính là mình luôn. Ừ. Sau show này. Không là không muốn gặp lần 2 nữa. Thật sự là không có, vì Dustin là hoa hậu thân thiện. Thôi Dustin uống cho mọi người vừa lòng. Chán nhỉ. Ừ. Không, thật sự là Dustin không có. Nghĩa là mình muốn Thôi hợp rồi, tác, pass, muốn thôi hợp rồi, tác pass. với mọi người. Kể tên một người nổi tiếng vì họ nổi tiếng ở Việt Nam. Chứ không phải vì cái tài năng. Không vì gì một cái khác. tài năng nào hết. Bà Tân Vlog. Xin chào tất cả các cháu đã quay trở lại kênh của bà Tân Vlog. Bà Vì- Tân Vlog là một điển hình của việc nổi tiếng vì sự nổi tiếng. Vì sự nổi tiếng. Bà Tân được mọi người biết đến bởi vì là có cậu con trai đã làm vlog từ trước rồi và PR cho bà Tân. Đúng Thế rồi. mà mọi người đều thấy được rằng là bà Tân thì không có talent gì cả. Cái sự độc đáo của bà Tân là món gì cũng to. Đúng rồi. Và trong clip thì bà Tân thể hiện Nói được cái chuyện sự rất là dễ chất thương mộc phác, mạc ừ. của mình. Đồng ý. Hỏi mà người Cô ta hỏi. nói đúng là phải uống đó. Có không? Ừ. Có. Ok. Thế nha. Trong danh sách các stylist Việt Nam, ai là người mà bạn cảm thấy tệ nhất? Tệ nhất thì không có. Vì mỗi người một style khác nhau. Có thể người này làm bộ này không được thì bộ khác lại được. Giống Nên như là anh với Hoài em Vốn vậy đó. Nó không được, người vốn thì uống đi. Đúng không? Ừ. Tên một loại nước đóng chai mà bạn nghĩ nên ngừng sản xuất. Mất chóp. Cái gì mà màu á. Rượu. Sting. Sting. Biết ngay. Hoài Dũng Màu đấy. màu. Thật sự. Tại sao? Em thấy Sting ngon mà, sinh viên ai cũng uống á. Đường không mà. Thứ hai là màu không mà. Mời em uống đi, anh trả lời rồi. Sting. Thật à? Hết. Em Cố không nói lên, là cố anh nói là lên, câu này rất cố ác lên. mà. Hoàng Cu, giữa Salim và Châu Bùi, Hoàng Cu đánh giá ai chuyên nghiệp hơn? Em tự đánh giá luôn là Không, Châu Hoàng Bùi Cu chuyên nghiệp là- luôn Trời nhá. ơi. Rõ ràng là Em Châu tự Bùi. đánh giá luôn Tại vì Châu thứ Bùi. nhất là Cu thì chơi với cả Salim trước, chơi với Châu sau. Hồi đầu tiên mà Châu bước vào ngành giải trí thì Cu có làm quản lý cho Châu mà, không biết Dustin biết không? Salim vẫn còn mải chơi lắm, vẫn thích là lông bông chơi làm theo cảm hứng. Có thể nói bây giờ Châu Bùi là một trong những influencer chuyên nghiệp nhất mà rồi. Cu biết. Đó. Công nhận. Về con gái nhá, còn về con Đúng. trai thì là Cu nhá. Con gái. Tại vì là Châu Bùi ấy, nếu mà mọi người không biết thì sẽ thấy là một mình Châu Bùi làm hết, nhưng thực ra là sau lưng Châu Bùi là có cả một ekip đằng sau. Thì bạn ấy phải làm rất nhiều thứ thì mới có một cái ekip như thế đằng sau để giúp đỡ bạn đi lên trong cái chặng đường. Có rất nhiều influencer khác và cứ mỗi một ngày Đúng nó rồi. lại có một influencer mới, mà đến thời điểm hiện tại bạn ấy vẫn là số 1 đỉnh cao. Hay. Uống đi. Này từ nãy Cu cũng chưa phải uống hay sao ấy. Tại vì mình nói hay quá mà. Em phải trả lời để cô uống. Đây câu hỏi của em. Bây giờ nhá, em Ừ. là người giữ được 5 viên đá. Thanos. Đúng rồi. Ừ. Sẽ có găng tay của Thanos. Ừ. Bây giờ là nếu mà em được búng tay Ừ. và biến mất 5 nghệ sĩ showbiz Việt Nam thì em sẽ cho những ai biến mất. Xuất sắc quá. Biến mất luôn nha. Hay Đó, quá. sức mạnh của Thanos Salim. Từ để Xuất sắc. Phải là nghệ sĩ à? Là người của công chúng đó, influencer này, Châu Bùi này chuyên nghiệp hơn, búng đi. Châu Bùi. Đúng. Anh cũng muốn Cho miếng Bùi. quất cho Bùi luôn. Min. Ai? Min. Min. Phương Ly. Phương Ly. 3 nghệ sĩ nữ rồi đấy. Sơn Tùng. Sơn Tùng. Chị Bu. Chị Vũ. Ok. Ok. Hoàng Cu uống. Được rồi, đủ rồi đấy. Còn Ai cái đẹp câu. thì mình búng thôi. Kể tên một nữ MC mà anh không thích nhưng đã phải hợp tác đến lần 2 rồi.
Dustin không hợp style với Dương Thùy Linh. Chị ấy lớn tuổi hơn Dustin. Hậu. Yeah. Uống thôi. Hơi khựng lại một chút. Chuẩn bị hóa zombie rồi. Hóa zombie rồi. Hoàng Cu nào. Hiện nay có nhiều nhà thiết kế lấn sân làm stylist. Có nhiều stylist cũng lấn sân làm thiết kế. Hãy kể tên một người mà bạn thấy không nên làm cả hai việc đó một lúc. Làm stylist mà làm thiết kế hiện tại thì có Calvin Lee này, có thương hiệu riêng này, anh Đinh Thành Long này có thương hiệu riêng này, anh Lê Minh Ngọc cũng có thương hiệu riêng. Đấy, rất là nhiều đấy. Ba người đấy đều làm rất tốt ở cả ba thương hiệu đấy. Calvin Lee nhá, thương hiệu thời trang của bạn ấy nó là cái màu của bạn ấy luôn, hợp nhá, dành cho tất cả những đối tượng mà follow bạn ấy. Anh Lê Minh Ngọc thì làm Urbanista thì là kiểu bán đồ basic, áo thun dành cho kiểu dân teen, kiểu những cái áo thun kiểu đơn giản hình thù ấy. Đinh Thanh Long thì mới ra mắt cái nhãn thời trang riêng của anh ấy, cũng chưa biết là phát triển có tốt hay không, nhưng mà nhìn thấy là có sự đầu tư nghiêm túc, chỉn chu. Thế nên là cảm thấy rằng là mọi người đều làm tốt cả hai vai trò đấy. Thế còn Hoàng Cu định làm thiết kế không? Ước mơ từ hồi bé của cô là trở thành nhà thiết kế thời trang. Nhưng mà mình kinh doanh thời trang xong và mình rẽ sang hướng stylist thì mình mới biết được rằng là cái mà mình muốn ấy là mặc đẹp cho mỗi người, chứ không phải là mình sẽ vẽ ra một bộ trang phục để cho họ mặc. Nếu mà để chọn là stylist mà đá sân sang làm nhà thiết kế thì chắc là không, tại vì là những người cô biết thì họ đều đang làm tốt cả hai vai trò. Còn đâu nhà thiết kế mà làm stylist thì cô không thấy. Em đồng ý không? Uống. Thôi rồi. Đúng không? Pass. Người ta phân tích rất là đúng mà. Đúng, ok. Hình mẫu đàn ông lý tưởng nhất của em mà đang có ở trong showbiz thì em sẽ chọn ai? Ông Cao Thắng là hình mẫu lý tưởng của em. Lá này hả? Ngưỡng mộ lắm luôn đi, ngưỡng mộ tình yêu rất là luôn chúc á. mừng hai anh chị 10 năm. vừa mới biết tin Trời là anh ơi, chị đính hôn. em phải share ngay cái bài viết đấy lên luôn ý. Chị Đông Nhi và anh Cao Thắng cũng là kiểu thần tượng. Liệu Là ông ngồi có ngồi thắng em thứ bé hai bé. không? Chắc là không có anh ông Cao Thắng thứ hai đâu, nên cái đấy cũng chỉ là mơ thôi. Nên là em sẽ ế à? Anh sao biết em ấy hay không được, em phải bí mật giấu kín đi chứ. Hay là em vẫn muốn Người tìm? yêu là show ra thì nào cũng mất, nên là thôi tém lại. Thế người ta show ra có mất đâu? Thì tùy mỗi người, thì cái duyên của người ta không mất. Uống vì anh ông Cao Thắng ấy. Vì anh ông Cao Thắng và chị Đông Nhi. Đúng Chúc rồi mừng. đấy. Anh còn một người bạn nữa, chúng ta sẽ chơi À, gọi hội đến. Rồi Gọi ơi, hội cho đến. bằng đủ con số rồi không? Ok, chơi luôn. tiếp. À, đây. Hello, Xuân Nghi. Welcome Xuân Nghi. Hello, Mọi người có nhớ Chào không? anh, Đây chào là chị. Xuân Nghi. Đây là Ôi, trời Hello ơi, em. chào anh, Ôi. chào chị. cô bé Xuân Nghi ngày xưa chúng ta đó. Ngày xưa còn hay nhìn trên băng đĩa ấy, bây giờ mới bây- được bây giờ mới nhìn, được kiểu không nhìn. qua. Say rồi. Bây giờ mới được nhìn ở Bây ngoài giờ nên là mới hơi được xúc bằng động xương bằng thịt. một tí. Luật của người Bắc ấy là vào 3 ra 7. Đúng, Nên xin biết không? đúng. Ôi trời ơi. Vào 3 ra 7 là vào 3 ly đấy, còn lát mà em về sớm em uống 7 ly. Nhẹ nhàng thôi. Nhẹ nhàng. 3 ly của em nha. Phải thay đồ pyjama chứ đúng không? Rồi anh sẽ Ok. styling cho em. Ok. Cảm ơn House anh. party. Đi đi nhá. Mình ăn vậy. Bây giờ mình sẽ chơi một trò chơi trước. Trò chơi này sẽ là chia theo team. Sẽ có một người nếm một cái món ăn và người kia phải đoán. Cái người nếm nó phải diễn tả cho người kia bằng lời, không được nói cái tên món ăn đấy. Và team thua sẽ có hình phạt là 2 shot nước thánh. Ok. Ok, vậy chia team như Đây nào? là Anh Tuxi hay là sao? Hoàn Thôi Tuxi đi thì chẳng. chúng mình cùng đội nhỉ? Không, anh Tuxi chứ nhờ? Bọn mình cùng đội mà, khách mời cùng mà đội. cũng khách mời cùng đội mà, chúng tôi là đội bạn thân mà. Ok. Hai gái mình cùng đội, hai này cùng đội ha. Ok. Đây là đội gì? Đội bạn thân. Bạn Đội bạn thân. Con đến với đội gì? Đội bề trăm mà. Đội pyjama. Bề Ok. trăm mà bóng. Tuxi, Thôi, thua chơi trước. đi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok nha. Giờ test thử món này nhá. Cái gì vậy? Không phải phải để xuống bàn đó xong rồi mọi người Không không, đây mọi người đỡ lên được mà. Cẩn thận rơi nhá, cẩn thận rơi.
Cái ngón tay. Yêu. Đuông dừa. Trời ơi. Không được ăn chỉ dùng lưỡi thôi mà. Cái này là cái bánh mà nó dài dài màu trắng á, ăn cho nó giòn giòn. Nó bán ở trên mấy trước cổng trường. Giòn Dài như dài quẩy không hả? phải, nó có một Cái- chữ thôi. Bánh ống mà. Chắc chắn chưa? Cái khác đi, cái khác đi. Em nghĩ ra cái đầu rồi. Cái này là cái mà hồi xưa mình hay ăn mà nó có vitamin á. Kẹo Nó tên một cái loại kẹo mật ong mà. không. Trời ơi, cái khác đi. Thôi cái này cho dễ nha. Trời em giỡn. Cái này là một loại nước. Nước ngọt lắm. Nước ngọt. Nước ngọt lắm. Coca-Cola hả? Không, có cái Pepsi. mùi trái cây. Tiếp à? Tiếp đi. Trời ơi chết rồi. 1 phút 34 giây Cái rồi. này người Hàn Quốc hay ăn đấy, lại mì gói. Không phải. Ăn với mì gói, Ăn mặn. Kim chi. Đúng rồi. Còn một món. Tiếp á. Hết giờ rồi. Đầu tiên là món bánh này anh không biết là bánh Bánh gì. cái bánh gì á? Cái này là kẹo C. Kẹo C. Cái này Fanta này. Fanta, nước cam. Đây là bánh gì cơ? Em không biết Bánh bánh gì? này tên gì. Em biết biết bánh này Em không biết tên gì. Cụ không biết luôn nhá. Còn cái kẹo Người này Bắc không biết hả? nè. Người Bắc không biết. Người ăn thử là biết. Mà mình được có 1 điểm thôi. Trời ủ à. Tưởng dễ mà khó. Trước mặt đó. Đúng rồi. Gì đấy anh? Tả. Chua cay mặn. Đó. Chua. Starbucks. Cà phê. Rồi, Trời tiếp. ơi. Cái này Là cái gì? cái gì nhỉ? Là cái Hồi gì? trẻ con hay ăn mà trong cái gói nhỏ nhỏ ấy mà. Mì trẻ em. Đúng rồi. Cái này dai mà Haribo. đúng rồi, Haribo là gì? là kẹo dẻo đó. Trời ơi. Giỏi quá kìa. Cái này hay ăn cùng hoa quả dầm. Sữa chua à? Đúng. Hết rồi mà đúng không? Rồi tiếp con. Rồi. Cái Gì? này cái gì Lee Kwang Soo quảng cáo. Biết Lee Kwang Soo nhưng mà không biết anh quảng cáo cái gì. Quảng cáo cái bánh mà bánh Choco pie. Đúng. Trời. Rồi đó. Cheers. Có chiến Trẻ thuật em gì được không em? đóng năm rồi đấy. Chết rồi, một đứa Việt kiều. Nói tiếng Anh đi. Vòng 2. Em cúi xuống nha. Cúi xuống nhá. Ăn với cái gì? Món này ăn với cái gì? Mấy chữ? Ăn với cái gì? Vậy trời. Liếm đi. Nó hơi đặc, hơi lọc Màu gì? đều màu nâu. Màu nâu. Kỳ lắm anh ơi. Thôi phá tí pass nữa, quả tí pass. nữa. Ok. Biết được chết liền. Sốt crunchy. Crunchy. Kit Kat. No, có cái hình cái con ở ngoài biển á, Con ngoài biển là con sao á hả? đi ngang á. Đi ngang là con cua á hả? Đúng À, rồi. bánh phòng cua, bánh phòng cua, bánh cua, snack cua. Đúng rồi. Snack cua. Rồi. Rồi, Cái đây cẩn thận này. Cẩn thận này. Cái gì vậy? Là lỏng hay đặc hay là sao? Ngọt. Ở đâu ngọt? Lỏng, anh chấm bánh mì. Chấm bánh mì. Nó Là ngọt. nó ngọt chấm bánh mì là mứt. Nó uống chung cà phê được. À, sữa đặc. Đúng rồi. Yes. Ok rồi. Quen Dạ, cái này nó cũng giống như cái đầu vậy, nó lồng bồng á. Cái đầu là cái gì mà em chưa nói cho anh nghe mà. Nó vừa lẩu vừa đặc á, mà anh nó lỏng xong rồi anh đây để tủ lạnh thành đặc á. Kem. Không phải kem, cái lồng bông như thế. Cái đầu là cái gì trời ơi? Học cái gì mà nói. Rồi. Rồi. Hết giờ rồi. Đâu câu. Nó nói vậy là tôi mà đoán được. Em lỏng xong rồi để đông thành đặc đúng không? Cái gì lỏng đi đâu chẳng thành đạp. Trúng được 2 món. Khó nhờ. Vô nha, xuống. Xuống luôn à? Vâng, đây vậy. Xuống đây trước mặt em á.
nhầm, Khỉ thích ăn gì? Chuối. Đúng rồi. Rồi, rồi xuống đi chị. Cái này cũng là một món tuổi thơ mà thanh dài dài màu vàng. Nhỏ Cái nhỏ. là cái gì anh cũng không biết. Em Không biết gọi là gì luôn á. Em không biết gọi tên gì đâu, nhưng mà nó là thanh dài dài màu vàng mà nhỏ nhỏ ấy, Thanh gì? như sợi mì ấy, nhưng mà nó cứng. Tá xong còn ba bát còn mai nhiều à? lắm. Không. Thấy hơi dài vào. Thế à? Chị không có sợ à? Con này nó không có sợ gì hết trơn. Sợ gì hết. Thôi bỏ qua em. Cái này khó tả quá. Cái này hơi cứng nha. Cứng á. Đau mũi. Thôi cái gì ấy. Thôi cái gì đấy? Cái này ở ngoài Bắc gọi là một cái tảng mà có nhiều lớp ấy. Mà cái gì bảy màu ấy hả? Đúng rồi. Bảy màu C á? là Bánh gì? Ở Phan Trinh bán ngày xưa ấy. Biết bảy màu rồi nhưng mà không nhớ là cái gì. qua đi là được. Thôi qua đi. Qua đi cái này cẩn thận nha, cái này cẩn thận nha. Đoán đi. Cái này ghê lắm, cẩn thận từ từ. Bánh cồn. Chưa có Cái được. này ăn vào nó như có bom ở trong mồm ấy. Kẹo bom, kẹo nổ. Hết Biết giờ. là cái bảy màu đấy thôi mà không nhớ. Hết giờ. Hết giờ. Này bánh da heo á anh. Bánh da Tay lợn. thì da lợn, trong này gọi là bánh da lợn. Ngoài Ngoài kia mình là là bánh bánh chín chín tháng tháng mây. Cái này là gì cốm à? Đây là gì Cái á? này là bánh bò. Bánh bò. Không biết cái này Không biết, luôn. không biết. Rồi, hai đều. Mình share đi. Ừ. Mình chơi xanh chín nào. Ừ. Đó bên kia một ly, chúng mình Ai à? một ly. Em rất là Cheers. Bánh bò này ăn chưa? Chưa ăn thử. Cái là cái mình thích nhất tặng mọi người nè. Hiểu rồi. Dễ Dạ. thương quá à. Chưa hết, mình còn một cái hộp kẹo nổ rất là to, mỗi người được một hộp. Đem về. Wow. Vậy luôn. Yeah. Yeah. Trời ơi. Trở về dễ tuổi thương thơ. quá. Cảm ơn. Bây giờ xịn Kêu ha. anh. Hồi xưa mình ăn hồi lúc còn nhỏ xíu đúng không? Ừ. Lâu lắm không có, nhưng mà bây giờ nó đã có lại. Nó của Hồng Kông. Dạ, nó có rất là nhiều mùi, khoảng chừng 10 mùi. Ở ngày xưa có mỗi một loại à. Đây nhìn thấy là đã thấy vải, dưa hấu, chanh, Ừ, đào, dâu. rồi Dạ. nho các thứ này. lưới Mà đặc biệt cái này còn có thể làm cái cocktail được. Đây là món cuối cùng, mỗi người một ly cocktail từ Social Club được làm với Striking nổ. Pop nha. Mọi người có thể chọn cái kẹo nổ vị strawberry. Cái này là có kẹo nổ vị mango, blueberry, và cái này là sour. Dạ mà nó còn nhiều mùi lắm. Dưa gang, kiểu tôi đi bán kẹo nổ quá nè. Đào, cola, Nho nè. táo xanh. Thích cola nhỉ ngày xưa. Ok, ấy. mọi người chọn đi. Lady first. Em chọn trước đi. Chị, cái này đi ha. Màu hồng cho đi. Em chọn này đi. Cô chọn nào? Yeah. Yeah. Cheers. Cheers. Yeah. Tôi nghi tại sao lại về Việt Nam nhỉ? Hồi em 16 tuổi thì em đi định cư với gia đình. Thì qua đó thì em qua đúng lúc luôn, em đi học cấp 3 trước. Và em bắt đầu em học trường nó cũng gọi là một cái art high school vậy đó. Dạ thì em học vocal, em chơi ban nhạc này nọ. Xong rồi em lên đại học em tiếp tục học nhạc tiếp mà thiên về sản xuất. Thì em vừa tốt nghiệp năm ngoái và đi làm cũng được nửa năm rồi, em làm tổ chức show diễn bầu show ở bên đó. Wow. Dạ. Khi mà em làm việc ở đó thì em thấy họ đứng trên sân khấu hát, cái em chạnh lòng. Em nhớ sân khấu. Thế là cứ tối về thì cũng vẫn tự sáng tác nhạc, vẫn tự hát này nọ hết. Thì xong rồi em mới nhận ra là em 25 tuổi rồi. Nói chung là không có vấn đề gì hết. nhưng mà đối với em, tại vì mình cũng muốn pursue kiểu như là một người nghệ sĩ ca hát, và còn em còn muốn về làm singer songwriter, với lại là em cũng muốn sản xuất và viết nhạc cho các anh chị nghệ sĩ khác nữa. Cho nên là em mới quyết định là quay trở lại, vừa đam mê theo đuổi được cái đam mê của mình, vừa coi như expand cái business của mình về đây. Dạ thì về Việt Nam là một cái gì đó mà em muốn làm được lâu lắm rồi, thì em nghĩ thời điểm này là now or never, chứ em mà không làm bây giờ thì em sẽ hối hận suốt đời. Là câu hỏi. Chúc mừng em. Cảm ơn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ lắng nghe Xuân Nghi hát một vài bài hát của bạn ấy Ok. ở dưới cà phê Deboza.
Bar Stories thì không thể nào thiếu Bar Live. Đây là một phần, một cái góc nhỏ của Bar Stories. Đức xin chọn cái cà phê De Boza. De Boza có nghĩa là The Fine Arts. Ở đây em Gallery, bởi vì ở đây là nơi mà hội tụ những cái gọi là thưởng thức những cái tinh hoa của nghệ thuật á. Xuân Nghi xin gửi tặng tới các bạn khán giả và hai khách mời và anh Dustin một bài hát. Xuân Nghi vừa mới cho ra mắt bài hát này và bài hát được tên là Lo-Fi Song. Mưa nhẹ rơi lấp lánh ánh sương mai, vai kề vai chân bước vui theo điệu nhạc nhẹ, tay cầm tay chờ ai đấy đón đưa. Tôi và anh ai xứng đôi hơn mình, qua thời gian một sớm sáng tháng năm, mưa lại rơi đâu ai muốn xa rời. Tôi và anh khoảng cách không là lý do, tôi vẫn luôn mãi bên anh, lắng nghe giọt mưa tí tách rơi và bản tình ca tôi dành cho những nhớ mong đầy vơi, và lắng nghe nơi nhịp tim như vỡ đôi, dẫu nói yêu từ khi tình yêu chưa cất lời. Xuân qua hè sáng gió thu ngang, đêm mùa đông đến bên trái tim vẫn còn hay hết nhung nhớ. Tôi mong một mai đây khi mưa khẽ chạm tay ấy, tháng năm tôi sẽ lại đón anh về. Nhớ anh ngày đêm em nhớ anh, và dòng tin nhắn anh gửi em đã anh gì chưa, và nhớ đến anh em ngẩn ngơ em nhớ anh, nhớ mỗi khi cười em ngẩn ngơ say goodbye. Da ba da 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 ba ba da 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 ba ba da da ba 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 da ba da ba ba da yeah yeah. Xuân qua hè sáng gió thu ngang, đêm mùa đông đến biết trái tim vẫn còn hay hết nhung nhớ. Tôi mong một mai đây khi mưa khẽ chạm tay ấy, tháng năm tôi sẽ lại đón anh về. Hay quá. Cảm giác như thế nào? Rất là ngọt ngào. Cảm Xuân Nghi sáng tác này có lâu không? mình viết bài này với bạn trai của mình. Oh, Chắc có nghe ngọt thế. thì chắc cũng có một ngày thôi, nhưng mà viết một thời gian cũng lâu lắm rồi, thì cũng hai đứa ở bên Mỹ thì lâu lâu đi học đi làm về xong cái cứ về viết nhạc với nhau vậy ạ. Yêu không? Yêu rất Một nhiều. người nào viết biết nhạc. sáng tác nhạc mới được. Dạ, bây giờ mình xin gửi tặng khách mời và các bạn khán giả một bài hát nữa cũng do Nghi và bạn Nghi sáng tác luôn. Bài này vừa được release vào tháng 6 vừa rồi thì cũng được nhận rất là nhiều phản hồi tốt. Bài hát tên là Summer Night. Summer Night, tôi và chẳng với ai, người nói bên tai là đúng hay sai, người ấy hay ai. Oh, lo chi cho lâu dài. Summer Night, ngày ngắn đêm dài và hai vai tôi cứ bước đi vội vì những suy nghĩ chợt tan vút bay mây ngàn. Cause I feel that we got something together. Từng giây qua là mơ, thêm phút bơ vơ, chỉ tôi từng ngày mong chờ. What am I saying? I'm confusing. Tôi mong mình quên đi những nhớ vô ngần cả đôi ba lần. Chắc anh có cần tìm nhau nữa không? Biết đâu sau này mình yêu nhau.
this summer night. Đó là Bao Life, và Bao Life đã kết thúc Bar Stories cùng với Hoàng Cư, Salim và Xuân Nhi và The Friends. Và mọi người hãy cùng gặp lại những nhân vật tiếp theo của Bar Stories. Goodbye. Dustin có một cái Có quà tiếp nè. Qua tiếp. có một cái bài quiz cho mọi người. Dustin rất là quan tâm đến việc là bảo vệ sức khỏe cho tất cả mọi người, nhất là sức khỏe quan hệ tình dục, bảo vệ bản thân phòng chống HIV á. Mọi người xem là mọi người có thể trả lời đúng hay không. PrEP là gì? A. Dự phòng sau phơi nhiễm HIV. B. Dự phòng trước phơi nhiễm HIV. C. Dự phòng bệnh lây truyền qua đường tình dục. Đi là trước phơi nhiễm. Yeah, câu trả lời đúng là PrEP là dự phòng trước phơi nhiễm. PrEP làm giảm nguy cơ nhiễm HIV bao nhiêu phần trăm? A. 100%. B. Trên 80%. C. Trên 90%. Em nghĩ là B. C là trên Hình 90%. như Không cô có đáng nghe lo đâu rồi đó à. đọc là hình như là 93-95% hay là Trên 90% là câu trả lời đúng. Yeah, nếu mà mình sử dụng PrEP đúng cách có thể làm giảm nguy cơ nhiễm HIV lên đến trên 90%. Yes. PrEP đạt hiệu quả tối đa sau bao nhiêu ngày sử dụng? A. 7 ngày. B. 21 ngày. C. A và B đều đúng. Thì làm phép vào 7 ngày. Cả A và B đều đúng. PrEP chỉ đạt hiệu quả tối đa sau 7 ngày đối với dự phòng quan hệ tình dục qua đường hậu môn, sau khi uống 21 ngày đối với dự phòng quan hệ tình dục qua đường âm đạo. Vậy thì Đúng PrEP không? dùng như thế nào? A. 1 tuần 1 viên. B. 1 ngày 1 viên. C. 1 ngày 2 viên. như là mỗi ngày một viên. Mỗi ngày một viên. Mỗi ngày 1 viên là câu trả lời chính xác. Yay! Hiện tại, dự án USAID Path Healthy Markets với sự hỗ trợ của PEPFAR là ở Việt Nam nè, đã có bao nhiêu khách hàng sử dụng PrEP tại Việt Nam? A. 2.000. B. 2.500. C. 3.000. PrEP đã có mặt ở Việt Nam rồi. Thì Yes. đây là một tin rất là vui, thì Hoàng cũng nghĩ rằng là nếu mà có thì chắc là Hoàng cũng sẽ đoán là con số ít nhất. Đó là hẳn A. Em đang làm B. B. 2.500. A. 2.000. Cái đáp án là C, đã có hơn 3.000. Wow. Wow. Yeah, Justin thấy đây là một con số rất là ấn tượng. Thật sự mình không thể nào tin được là ở Việt Nam, đúng không? Ngay cả Hoàng Cu, ngay cả mọi người cũng không nghĩ là Việt Nam đã có cái phương pháp là PrEP. Và mọi người đã tiếp cận được cái PrEP, một con số hơn 3.000 người. Yeah. Cái đối tượng mà sử dụng PrEP là tất cả mọi người đều có thể sử dụng, nhưng những người mà nên sử dụng nhất là những người hành nghề, quan hệ tình dục thường xuyên với những đối tượng mà không có an toàn. Những người trong cộng đồng LGBT, những người chuyển giới dễ có nguy cơ nhất. Nhưng mà bất kể ai cũng có thể đi khám để mà phát hiện được mình có lây nhiễm HIV không, và sau đó mình sẽ được phép là mua PrEP. Và cái chi phí mà mua là không đồng, nhưng mà chi phí khám thì nó chỉ tốn dao động từ 100 đến 250.000. Và mình sẽ xét nghiệm 6 tháng một lần. Mình sẽ có những cái nơi xét nghiệm giống như là các bạn có thể lên rất là nhiều những cái thông tin ở Sống Cầu Vồng fanpage, hoặc là Cô Nàng Gợi Cảm fanpage để có thông tin và xét nghiệm cho mình.